Bây giờ lúc sai vang chú luôn ra luôn nó cái cụ cho bây lúc sai giờ ta an all powerful God, mình yêu ta bây hạt rồi ta an holy God, an all knowing God, giờ ta bây tu vang chú giờ tu cái lâu hú, bây lúc này giờ chú lâu hú bây sao mong chỉ tao nữa, bây tu cả ta bây tu vang chú giờ tu cái bao số dạng mà nữa bao bây lúc này mà chỉ mỗi ý dạng cái hú bây lúc này cái nữa chỉ bao, nó bây giờ lúc sai dạng thì bây cái hạt rồi ta an all powerful God, ta bây tu vang chú giờ tu cái một phi chỉ lưu champ lơ. Mình cộng sản được của bé thảo văn chữ ở bé lũ, văn chữ bé cho các người nhóm đã có chú lưu cứ ya pro giáo pro mót rồi bé chú kiến duyên chú kiến trả sa, họ muốn có chú lưu nó đồ bé sốt lời hát sau bé sốt lời lút làng lút ru, có bé lút sam bùa co, bé bao hạt cái ya tu văn chữ cứ một phi chỉ champ lơ, bé tại thọ số dạng nó được chỉ Giêsu luôn bé, amen. Ilu nu cứ cho tôn nền là sự chú sinh lên cho tu cần đâu cứ nhau cho college mà nhà nu lu nó thầu cứ bé lu cởi chưa ta văn chữ giờ tu cứ một phi chỉ or nu lên nó là can God make a rock so big that he cannot move it văn chữ của chỉ tao ilu bao giờ cứ lu hành văn chữ chỉ một lu phi chỉ cứ lu trắng tàu lu bao giờ đó. Nào thọ bên nó lu nu nó mà bên sang đàn chỉ là ít lu cứ nhiều hàng số bên有带来讲bên查来带到，但是也个多种晒的lu nu nó有ít lu cứ保护 far premises， 你有一lu cứ必有嘅，họ cứ你必有嘅的vì đó họ你只保住 the truth about the importance of the omnipotence of God. Nếu chỉ tao chú văn chữ tu cái mua phi chỉ, nếu chỉ tao lu phi chỉ đó, hay là do chạy lấy chăng, mà nếu chạy lấy lu nó, cho họ nếu sáng hay là văn chữ ở tao chúa dạng, này ạ, bé yên sáng là hắn đào ra, hay là God can do anything, này ạ, but that's not what the Bible says. There are certain things that God cannot do. Cho nên đó. Bây giờ ô yên nó văn chữ chỉ mua phụ chỉ, giờ cũng mua biết họ cái mấy bao lên nó. God cannot sin, see that? God cannot do everything because there are things that God cannot do. First thing is God cannot sin. So văn chữ nữ ô chỉ tao kết thúc, nữ sai chỉ tao kết thúc. He cannot sin. Secondly, he cannot lie. Nữ chỉ làng chỉ tao. Cái của nữ làng chỉ tao đó, còn nữ yên chỉ làng. He cannot lie. Họ tiếp bê. And he cannot die. Nữ tổ chỉ tao. Dạng của nữ ô chỉ tao nè, nữ tổ chỉ tao, he cannot die. And he cannot contradict his nature. Nếu ô chỉ tao dạng cứ cho các lực tạo chẳng nữa, nếu ô chỉ tao dạng đó, nếu chỉ ô dạng đó, that he cannot be God and not be God at the same time. Để giờ có một hạt luôn để bố luôn nu ta, văn chữ bố chỉ tao lúc bao nhiêu lúc văn chữ cho lên mu chỉ tao, cho họ đó nhiều contradiction, nếu chỉ tao là văn chữ chỉ ô bên đó. Cũng nhà R.C. Sproul có definition cho the omnipotence of God là chỉ văn chữ từ cái mô phí khí. What omnipotence does mean is that God holds all power over His creation. What omnipotence does mean is that God holds all power over His creation. No part of creation stands outside the scope of His sovereign control. Luôn nó chạy ra văn chữ một phi chỉ càng cho dạng cái nữ chỉ mỗi dạng cái nữ chỉ nhỏ hồ càng nữ phi chỉ, là chỉ nhỏ hồ càng nữ cái chữ. Okay, so thôi tôi biết hát the omnipotent là the all powerful God, tôi biết hát là everything that He's created is under His control. Nếu tu chữ, nếu tu càng, nếu tu sai错样，只某一样跟你只，也有只鸟胡刚女路夫起。That's what it means.
nào thọ bên lù sai khó ta vang chủ tôi cứ mua phu kỳ là chỉ mua phu kỳ lù chăng plơ ya bé hạt chút lắm chuyện mà bé bù khó cái này demonstrate này lù phu kỳ nó lù khó từ lù nhóc khó từ ya cha cũng mua ở bé khó cái vang chủ từ lù demonstrate cho bé từ này lù phu kỳ cái này tao ô cha vang là cú vang là cú cha ha bé ta nên nó cho bé bù họ thì ý mà vang là cú khá đó bé ta ya bé sai này lù bé sư mà nếu lúc bé tu khá tao cho bé ta nhiều vang chủ tôi cũng mua phu kỳ nếu lúc bé tu bỏ thâu cho bé ta nhiều vang chủ tôi cũng mua phu kỳ cú chỉ bảo ta sao thằng mẹ muốn nhìn vang lúc cú mẹ muốn để tao lu nó là hắn mẹ muốn bao lu nó là bây giờ mong mà cú nói tôi cứ hà lu ta vang chủ tôi cũng mua phu kỳ lu chẳng plei tôi cứ cú nói tôi này cú nói này hàng tao chẳng pleiเลยไม่bao nhiêu từ chỉ nên chữ này nên nó chỉ nên chữ hà lô mà nên hà lô nó nên hà lô ta vang chữ tôi cứ mua phu kỳ lúc chăm plei nên nhà hà lô nó này đó chỉ thọ bên nó nhìn vang nó cú mấy bộ nữ chữ mấy bộ sáng chữ của nó nè à ta nữ lung bê xứ mà tu khá đó bê ta nữ tôi cứ mua phu kỳ thọ vang chữ lô chữ sĩ cho Abraham cứ giờ mà hà lô chỉ tao tìm bê lao cái nữ bê chẳng hồ Abraham nó mà vang chủ tôi lu cho Abraham lên nó ta cú yo phong công mong cho co cú cho lu cho co ta cú yo phong công mong của co để sinh tử mà yo bảo cho sujet ha bảo cho nó cú của nhau sống trong đó thì nó xí lu lên nó I am God the Almighty nè cú yo vang chủ tôi cứ mua phu kỳ chẳng plei I am the God of my Almighty bên mong mà sao lại muốn xài ta vang chủ tôi cứ mua phu kỳ lu gần gạo giờ mình mong sai nó chỉ lu hiệp lại sao lại ta El Shaddai nó ya God Almighty vang chủ tôi cứ mua phu kỳ cũng nhìn nhớ trong Genesis là chỉ kinh chung cổ sáng cái ý rằng cái on sao ta now when Abraham was 99 years old the Lord appeared to Abraham and said to him I am God Almighty walk before me and be blameless. I will establish my covenant between me and you, and I will multiply you exceedingly. Multiply what? Your offspring. See, your phone có mong cho có, còn blow còn mà. Cho nên đó mà đông cái văn cú hạt su God Almighty, chứ cũng mua bên cái cho được bị sai gì. Mà một sai thầu Hannah thầu văn chủ, nên chỉ tao mua Samuel, nên chỉ chào từ mình nhon đó nên một thầu văn chủ nè. Thằng nên một chỗ bên tổ chế nên thầu văn chủ nên hà lại chăng? Nên chỉ lu all Lord Almighty, cái gì tôi cứ all out the impossible things.无只莫名有，但是告我到 because you are the Almighty. And she make a vow that saying, O Lord Almighty, if you will only look upon your servant's misery and remember me and not forget your servant but you give him a son, that I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. And make a vow to văn Chúa ta tu chữ cứ mua phu chỉ lu cần gạo. Có sai của tu kia tôi nên số. Giờ có bù rong có bùi tu cho cụ, mà cụ yêu mua tu đó tôi phi rồi có một tăng này luôn này. Thằng David sở lúa phát tài,อย่างคุณDavid chờ chẳng plờ, lấy giờ của mua lúc tổ chế, của lúc tổ chế đó mua lúc chờ lúc cho văn Chúa cộng lại cái chạy. Văn Chúa cha lệ, giờ mình nhìn ổn định đó mà hồ什么人冲向嘛，David cha lệ thảo văn Chúa lên đó, giờ văn Chúa cha lệ lúc chủ sĩ cho Nathan cứ giờ tu prophet, giờ Nathan cha lệ tu tế cho David lên đó. Now then, tell my servant David, để giờ văn Chúa hát cho David. This is what the Lord Almighty said. Tu Chúa cứ mua phu chỉ chẳng plờ hạ lên nó cho con. I took you from the pastures and from following the flock to the ruler over my people Israel. I have been with you whenever you have gone, and I have cut off all your enemies from before you. Now I will make your name great, like the names of all the greatest men of the earth. Thì con nhìn dĩ trôn trang từ nước ta
cú mang lệ tê có tê lụt họ bù cho có mua phèn lụt béo lụt tổ trên ta chỉ có tụ tu ya tụ cứ lụt ô có ya provide ya nhát ra hát tê không cho có tụ tu cứ ya salamo mình luôn nhìn nhá cho hồn đẳng có chung nên có plau mà người hạ cho khó cứ ta có biết trang biết chạy tê có biết khai khó trong tỏ giải tụ chú cứ bu hồn the king of glory ta tụ phốt tài cứ mua phụ chỉ nè tụ họ yêu lù mà tụ họ yêu linh từ nữa nè cha cũng nhìn cho mình ta lift up your hands O you gates be lift up you ancient doors that the king of glory may come in. Who is this king of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Lift up your heads, O you gates. Lift up, you ancient door, that the King of glory may come in. Who is he? This King of glory, the Lord Almighty. He is the King of glory. Đã có khai khó trong mà khai khó trong tỏ giải từ phố tài cứ chính trang ai luôn. Tôi nói lên từ, tôi nói lên từ. Tôi nói từ chữ cứ một phụ chỉ lúc chẳng bờ, the King of glory. Mình mong sai nửa luôn bề sư,也cũng真的也面真望主，也面认出你luôn bề sư，也都操面路做的做见真望主。là tu chú cái mình trên chỉ là tem lọ cái nhớ tỏ tem chỉ dùng để bao giờ bao đồng chỉ là để tem trả tem chú ôn nhiều tu chú ta đó người luôn bé sự tu khá tỏ là nhiều vạn chú tu cái một phụ chỉ lúc gần ngõ họ thì mà bị bù người lúc phụ chỉ nhớ chú hồn người chú cái người chú lúc mấy cái ta nature his power of controlling nature bây lúc mong chỉ là người lúc phụ chỉ cái chú phô chú joy chú lúc là tên nó chẳng đủ luôn năng hạ cho yang cái chủ sĩ mà mình dù ta nên luôn demonstrate nên lúc phụ chỉ nó thầu nên lúc cho nó cho tôi nên tự tới chơi gì mà nếu ô chủ chỉ cầu yang cho tới chơi gì bù của phụ tài bù của cho bê sinh bù của cho tôi nên như sao lên bù nếu ô cầu yang chủ chỉ但是 the greatest miracle คือnếu ô đó cho bê sinh bù giờ nếu phô hạ chủ la của phô ở sang ở bên một kế mình dù ta cũng tốt khá chủ rằng nó là thọ bố lụ chú cho bố tỏ cái là cái cho tu cho tổ chú dễ bố là cái bố mong chỉ tàu cái bố trả lại cô cái tôi cô lại chẳng là mua bố chế văn chú là mua bố chế mù xe là mua bố trả lại hai đồng mù xe tại bây giờ có cho bé lụ tổ để chờ ta dễ số bố mù xe trả lại cô cho văn chú hai mình dù lên đấy văn chú hai đồng mù xe đã có cô rằng chỉ là what's in your hands là chỉ nhớ là có chạy tệ một cái tụ băng tờ cái cú mà lại khai đó có hay là cú hiểu văn chữ ha cú muốn demonstrate cú lúc phi chỉ đó có cái cú cho tôi biếtสิ่งnó mong cho sáng tì Exodus trong cái plong cái này cái ý trong cái này cái ở cha ta then Moses stretched out his hand over the sea and all the night the Lord drove the sea back with a strong wind or east wind and turned it into a dry land. The waters were divided, and the Israelites went through the sea on dry ground, with a wall of water on their left and on their right. Mấy cha nó sai bộ movie chú muse mà nó có bộ mông hôm mà lệ trình đủ có tài về lên đó. Ta chỉ văn cũng khai được bên đó, ta văn chú phô tụi cái lan đó mà hay là bộ mông mà bỏ chậu to. Cái trình đủ, ở sang nói lệ ta chỉ hụp lại khó khăn. thầu bố lang khâu sang tí văn chú mà lấy trọt lệ cho các lưu ha cho Egyptian cho tôi cho cái lưu gang cho hạt lệ cho lấy tổ ta thầu yêu xoay bố lưu chú cho để cho cái này bố mông đầu cho hay là bố mông đầu cho ban tôi nên kêu cho Emirates mà bố đầu cho nung đầu mà yêu xoay trang thể thầu văn chú của văn chú ở luôn nung quần dê ít tăng số ta chỉ trồng đủ rồi cho họ trồng đủ thì bố chỉ bù kiến đầu trúng đầu cho rồi you say cha le thọ văn chú cha le ô cho lu nu ha lu li still for half days nè cũng nhỉ nhớ rồi you say trong cổng cái cỏ rồi cái cỏ plo on the day the Lord gave the Israelites victory over the Amorites Joshua prayed to the Lord in front of all the people of Israel he said let the sun stand still over the Gideon and the moon over the valley of Ahiyah
So the sun and the moon stood still until the Israelites have defeated their enemies. Is this not even recorded in the book of Joshua? The sun stood in the middle of the day, and it did not set on a normal day. The Lord fought for Israel that day. Never before or since has there been a day like that when the Lord answers such a request from a human being. Là vang chủ ô luôn nung gì. Lên từ chân chế tàu nung tàu lìm. Vang chủ ý lên chân chế tàu. Mình dù ở thảo Elia sở lưu ô. Từ sư phụ chế lưu cho bế sinh. Ê hải yếu phó tài. Từ cứ bố hùa the wicked king. Yếu từ phó tài cứ ô phê ô cả chẳng plờ. Nên tôi có bù yếu Jezebel. Nếu cha lệ mua cho sư phụ tổ, nếu trang cho sư phụ chỗ lưu, Elia cha lệ lưu hà cho ấy hà lên nó ta, giờ cú tu văn chủ chính một số sáng nhỏ nè, giờ ở bên lưu hiong tận đây nó chỉ một in nhỏ nàng, lưu cho lắm lát đây nó. Nếu bộ yêu ta thảo cứ bộ chỉ một nọ chỉ một hậu chỉ một nàng lưu lại, Elia cha lệ mong ấy tu bung cho cha lệ lưu yêu Elia. The even zu chong ko xiang ga yi ma ne sa le ha zu le no ja ku yin. Now Elijah, who was from Tishbet in Gilead, told King Ahab, as surely as the Lord, the God of Israel, lives, the God whom I worship and serve, there will be no dew or rain during the next few years unless I give the word. Yin chi lu nang jong ko ku cho kan thọ vang chữ. Nếu chỉ khai đó bây giờ bị chơi hiong ta còn lưu cho Jacob chung chính cái cổ xiang mà Jacob khai đó bây giờ giờ bị lưu hiong hay giờ trâu lưu lì cái văn chữ chỉ cho năng lưu rồi sang tới chờ đợi nhớ cho văn lưu cụ cha mà mẹ bổ chủ Chúa Giêsu lưu demonstrate văn chữ lưu phu chỉ nó rồi thầu lưu sợ cái cho tùy tí mong chạy gọi ở mình dù mình nhỏ cho hồ mà là cổ chung plau mà ta thầu cái bố chạy gọi một số rồi tập lời kể là mà mua hàng luôn, chế chốt lang chốt lưu trở luôn tàu, chế ô tô luôn gòn đó lên gang luôn cho hú, Giêsu chỉnh bưu trâu rồi tập từng gòn. Mình nhìn mà mình tàu lên là bố tàu lưu chế Giêsu ở tại cái chỉ kể bé là cái chỉ cuốn chế bé là bé tôi yêu to lắm mà, cái chỉnh trâu rồi ha. Tại vì mình yêu ở tại thầu Chúa Giêsu sợ luôn mà nên chỉ hạt lăn chỉ nên cho hà lên nó cho ở tại be quiet. Meaning ho NIV maneta the sea be still and shh. Của nhớ tu gì. Ở thầu Giêsu trang te ta be silence. Nó chỉ te chùa te lệ cho yang and ja tu tăng rồi. Giờ tu tí cha lệ bao ta tu nó chỉ ya nên lọt li tu nó ya vang chú. Chúa Giêsu ha cho bé to ta lưu tọt nó mà lưu tọt nó bé tổ lưu họ cứ bé tổ to ya thổ tư họ cứ như chun lúc họ muốn đợi như tổ chữ như sao lại to phong cho you vang chú demonstrate như lúc phụ chỉ cho bé đợi phone đợi cho đợi rong đợi cho chua dạng của lông bát tên nó là đợi như tổ chữ cứ mua phụ chỉ họ thì bé mà ya bé bổ nhau cho hồn như thế lên nó cứ all là his power and his work mà nếu lúc lên nụ cho lông bát tên nó mà bé bổ nếu cho lên nụ cứ all đó mà khá tao ta chua dạng under new creation mà chỉ muốn ý dạng cứ impossible cho nên chỉ muốn ý dạng cứ nhô cho nên nó mà em muốn hàng lúa nhô cho bé đó là chỉ nhô cho nên giờ cũng mua bé khó lúa share cho bé lên nó thảo Sala ha Abraham ở tu lâu rồi ở tu mua chỉ tao mình nhô rồi nên là cha lên lúa hà cho Abraham lên nó học tao cũng cho mẹ mà thầu ổn định chỉ tao tìm bên lâu cho Abraham mà nếu tu lúa hà cho ta cũng có phòng có mua cho có mua sinh dưỡng đó ta chỉ tu đế còn lòng ấy tỏ cao nó Abraham tu bê châu tới xong ấy tu chua chậu nó mày à chua nè nhưng mà hồi thế là tu lâu tu chua chậu tới xong hết nếu sao để lúa hà cho Abraham ta lúa xong đó lúa chạy nó đó chỉ có tu có bu sinh mình nhổ đó là sao để lúa nhưng mình nhìn mà luôn bé cái
who are to Isaac đó này mà laughing nó hay là to cứ lo cũng nhìn chụp bên này nó he said I will surely return to you at this time next year and behold Sarah your wife will have a son and Sarah was listening at the tent door which was behind him. Now Abraham and Sarah were old, advanced in age. Sarah was past childbearing. Sarah laughed to herself, saying, after I have become old, shall I have pleasure, my Lord, being old again and have kid? Does she have a son? And the Lord said to Abraham, why did Sarah laugh, saying, shall I indeed bear a child when I am old? Is anything too difficult for the Lord? Abraham at the appointed time I will return to you at this time next year and Sarah will have a son. Nào, thọ bên nhìn cho họ nói là mấy cháu lâu cứ gì cháu tới xong là physically mua chỉ tao mình nhỏ là vẫn chưa lưu hạ lên đó là chỉ mấy tuổi hai mươi là lưu xong có mua mình nhỏ là cái lỗi dạng là Sarah mà you crazy. Nothing happened. My body is too old. I cannot have a son. Thật ra là you lúc chế nó physically nó chỉ mua rượu tàu cái nó có mua tu mua kỳ tàu. Đó chỉ vẫn chú demonstrate cho Abraham ở tuổi đó vẫn chú ở tàu. Tàu ở tuổi là lâu ở tuổi tôi chỉ mua bánh sữa ở tàu tôi mình用的vẫn chú mà bu cho ở tuổi. Và当tôi nhìn tôi luôn nhìn cái nó lại. Đó chỉ mình nhìn hú Jeremy trong bây giờ mà giờ vẫn chú hạ cho Jeremy lên nó ta Jeremy cú chẳng tôi này có một chiếc khé đó chỉ cú hạ cho có ta lửa nô bây giờ cho ăn luôn cú giờ cho bây giờ ăn luôn mà giờ cái chương trình cú nó để hạ lên nó có một yếu thông ăn chết cha có một yếu tao thông ăn đỡ nó để có một lạnh deep lạnh đỡ cứ có yếu tao thông ăn đó nè cho lúc một trò cho ấy lúc hu em một khởi cha cho họ lửa nô nữa tôi này cho ăn lửa yếu thông ăn đó nữa cho họ cú giờ cho cú chẳng tôi này cho ăn luôn để giờ là mình sẽ lấy thọ văn chủ hay là cha hà lulu của bậc tôi nhìn nè ta after I have given the deed of purchase to Barak son of Neriah I pray to the Lord O sovereign Lord you have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm nothing is too hard for you có chỉ luôn đồ luôn bát tê nó là có ắt tê chỉ một ý dạng cứ có chỉ tao mình yêu chu cho thứ tí lu lão Giêsu mỗi tu cha lệ hà cho Giêsu ta người sa môn ô Giêsu lệ thứ tí ta chỉ Giêsu ta còn người cho cho dạng chế nhà giam vang chế u nói chú Giêsu mong người chỉ cảm mong Giêsu cha lệ ta cho nên luôn nu mong vang chế lúc tết chờ mà nhô trang tự u gan khó công mình dùng đấy ạ cho thứ tí cha ta linh tùy mong ta vang chế lúc tết chờ mà who can go to heaven Giêsu cha ta with man it's impossible, but with God all things are possible. See, ya me shi me lo tlang lo jo mo wang chu lo de chama chu da, da shi wang chu o ma da. Wang chu hu wang chu jiao, ma do na impossible. Mà nó cứ cha me lo chu cho Yohan trong cổ y, cái Chúa Giêsu lo wat lên no ha chu khó cái nữ trang là số lo sợ lo khó to. Mà mình yêu chu khó nó ta thầu là số lo tu to plau nu bu tu mo lo lỡ, thầu nữ lo chu to lúc hòn giang nếu có một khe mà là số lượng tụi mua cha ta tụi chú chỉ khe đó họ bao nhiêu mà chú lừa hay đó có khe mà chú lừa Giêsu cha hà đó tụi ta mấy bốn gen là cú yêu văn chuyện cú chăn tao này hà ở lù xưa ta là số lượng sáu đó căng lù tôi cha lại mua là số lượng té ha bu mò cho nên nó tôi lên đó mà Chúa Giêsu lúc luôn bắt tên mà nên demonstrate nên lúc phụ khí luôn là nên tết lên nó khó cứ nên mong chúc khó tư mà mình du lên nó tại nên mong chúc khó tư em mua trăng phê là gì mua cho demons cứ nhóm đó mà bồi gì anh chạy ít cái chuyện nhỏ ha bố thọ của Giêsu cho trâu chỉ cho bố hôm mà thấy chung gì nên sao lại hạt chú tu chỉ nên cứ trâu trăng
nhỏ tỏ toàn giang tôi nên chỉ mua bánh sữa mông gì nữa nằm mò cô cử tỏ nên tôi chỉ sáng mông nè là thầu Giêsu mông gì một chút đó nên khá lúc chút đó Giêsu lúc xuống là mà cho lang của nhà trung nên hú hà đến nó ta chỉ tao chủ chạy chủ nhau có tôi chỉ tao biết làm gì. Why have you come to torture us? It's not the time yet. Luca had a bear that thầu cho thu tiền đa chỉ tao lang ấy Giêsu lưu sau trong lưu ấy bố cha lại had Giêsu ta bên đa chỉ tao cho lang nó tờ Giêsu cha lại had bố ta cho tụi mình nhau lưu chỗ cũ Giêsu hay lưu xưa ta cho lang tờ. You see that power, that vũ khí là chỉ lu dùng đó cái nhon chủ chỉ dùng đó lang bằng đồng cho nên đầu giờ vẫn cứ sẽ khai được bên nó là do tu chỉ dùng nó nhau hủ co hay nhau hủ cũ nữa thì có những chính sách lang đó có nhiều cái mỗi gì cũ nhiều cái mỗi gì nào cũ hai cho nó đau luôn một cái hậu nó chỉ để cha cũ luôn sau rồi bé khó lên nó một cho common question ya thầu bé hạt chú vang chủ lưu phụ chỉ mà cũng chỉ là một cái question cái tôi nên nu mà cho common question mà cũng chỉ là một bé dạng thì bé dạng nói là bé dạng cái cuộc sống đó lúc lo ha tôi nên nu hay lo ở thì if God is all powerful nè thế ta vang chủ yếu tôi cứ mua phụ chỉ why wouldn't he stop all the disaster bây giờ lên đó giờ bé sáng lên nó à đó giờ vang chủ tôi tụi mua phi chỉ chẳng bờ ở trong hurricane luôn ở trong án cây ở trong tornado luôn tôi nên chỉnh tổ ở giờ vang chủ chỉ giữ tiền đó why won't he stop why won't he just say stop why hurricanes still kill people this past week nhiều khó luôn why đó lên đầu tôi ta vang chủ bộ môn lúc phi chỉ cứ dễ tao cho chua nó nè, giữ tao cho nó nè, và nó cứu hai đứa bé là he can, nếu môn lúc phi chỉ,但是เขาcái bên nó là giờ cha nó họ chỉ giữ, họ nó chỉ giữ đó họ chỉ tao giữ nó lúc chạy lúc nhỏ, it's not the time yet, và bé tao lên nó ta, the disaster nó, you're part of the falling world, you're lúc là te cứ nhau học cán chú kết thúc. Thầu tôi này bông được chú kết thúc, chỉ lúc là tên nó bông được chú kết thúc, chỉ lúc là tên nó mua cái bộ chỗ bông rong, mua cái blu cái tổ, mua disaster. That's part of the consequences of sin. Cái giờ trâu chỗ lúc là tên nó. Và chú chú lúc sau này hạ đó bé là văn chủ yên có chúa tên nó, đó là in his time. Vậy thầu cứ nó chúa là tên nó chúa lúc là tên nó mong lệ sư, nó chỉ lúc là tên cha. giờ nếu chỉ lúc là tết cha để lúc là tết cũ nó mua họ sen họ mua để cái bộ chỗ bên trong nó nhon chú chú sĩ trong nên có ý ngay trong cái bao giờ là hạt chú họ cứ lúc là tết cha lúc là tết cũ vậy thì họ cứ vẫn chủ yếu mua lúc là tết cũ nó thì thằng nó chỉ tao lúc là tết cha anh em mua lúc là tết cũ nó chua mỏng thì lúc là tết cha là chỉ mua để cái bộ chỗ bên trong để lúc là tết cũ nó. Then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth have passed away, and there is no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. And I heard a loud voice from the throne crying or saying, now the dwelling of God is with man, and he will live with them. They will be his people, and God himself will be within, and there be their God. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. So, từ lúc chẳng đó, văn chủ mà mua lúc là tên nó tờ, lúc là tên nó tờ lỡ, để cái bộ trô bồn rong, cái cổ, cái nhà, cái chọn nhé, mà lúc là tên nó mong, lúc là tên cha, mạng thế luôn. Họ question tí ọ, if God is all powerful, why wouldn't he allow evil? Why would he allow evil in the world? Họ nói họ cứ tôi này nụ chẳng bờ hayอย่างnày, giờ văn chủ mua phi chỉ nó chẳng văn chủ cho để cái phê cái cá lúa cho lắm là tên rồi,
giờ vang chú chỉ giữ để cái phải cái can đó mà cái cha là chỉ tham mua tiền đó mà especially tại sự nó bên nhau cho lúc đấy chờ nó vậy cho họ chú cái phải đào lo chú cái rong nè tôi nên nhà chú cái phải trang chú cái rong mà đào ra yêu chỉ dùng bao tay ha cho vang chú why didn't you do something about why don't you do something you stop all this thing. The truth is, chú cái phải giờ luôn được lang dương nhung luôn, chú cái phải giờ luôn được lang luôn. Vâng chú giữ là tao, đó là vâng chú more choice cho tôi nên, to make a decision đó. Bây giờ theologian sẽ lấy lu, sĩ giảng mà bố hắn nói là, you either have freedom. Or you have God move everything out and you have no freedom. So chắc cũng nhìn ở bên nhiều khó quotation the itu apologists and cũng mang explain cho bé. Nên hai nó từ apologists nó itu professor nhá to Oxford, the England. If God is so powerful, why doesn't He stop evil and get rid of all once and for all? On the other hand, we say, I want to do it my way. I don't want limits on my freedom. But on the other hand, this question, as that limits be imposed on human freedom, there is a mismatch. Do we want limits or do we want God to intervene and stop some stuff? It is allowing God to intervene in our heart that brings about the greatest level of freedom. Is it possible to have both? The answer is no. So, chú cái phải cái cứ trừ sĩ cho nó là tên nó giờ luôn được là vẫn chú allow, vẫn chú allow ha, vẫn chú trả luôn là tên nó cũng mua chú cái phải cái,但是vẫn chú mua có freedom đó, chú có ha chú cú lúc sai đó, bị sai á. Bé sai ở khó phê là sự bé sai ở khó rong, bé sai ở lăng hà là sự bé sai ở Giêsu hà, bé sai lăng chủ kế là sự bé sai vang chủ kế, vang chủ gia cho nó lưu cho bé có bé make decision. Certain time là sự một tên lúc sự hở, để dạng cứ họ cloud vang chủ bổ ta là有 impact vang chủ cho tôi nên là cũng chẳng là vang chủ intervene. That she wants to intervene for that particular time. And then Clark and the wants to intervene. The Bible describes evil as something God allows but never condones. For the sake of our free will. All through history, God has taken steps to limit the influence of evil. And most importantly, God Himself took the consequences of our sin. So every person can have access to forgiveness and salvation. As a result, all sin and evil and suffering will someday be completely ended. But in the meantime, He gives you choice and me choice to do what is right or to do what is wrong. If God is all powerful, why doesn't He help me with my problems? Yeah. Nó mà lưu cho bé nữa, bé lưu xuống là đào ra thọ bé mua tay mày mua kinh nghiệm sản xuất lại mà bé ta, em vẫn chủ tôi vẫn chủ tôi cái mua phi chỉ trang lại là gì, vẫn chủ chỉ lại cụ tay mày, rồi, vẫn chủ chỉ ban cụ vẫn chủ chỉ cụ tay mò, or vẫn chủ chỉ ở đây dạng này nó cho cụ nó mà bé hả na, that's a good question. Ya cụ mua ở lưu tay cho bé, vẫn chủ gì mua phi chỉ. Đó là bé chỉ một kiến trình. Và chủ yên một phi chỉ, và chủ yên ở tàu, và chủ yên bằng tàu có, và chủ yên cầu đó có họ tên mình chỉ có và chủ yên bé chỉ một chút kiến trình. We don't have faith. We don't. Chủ Giêsu hai đứa thuyết tí mà nên hai đứa chém à. Giờ mấy một kiến trình lô luôn nông rau sao? You can say to this mountain move. Hay là có họ tên mình luôn bảo lúc bỏ trống đỡ nè, là giờ còn Jane, he will move that mountain to the sea.
The apostles said to the Lord, increase our faith. And the Lord said, if your faith like a mustard seed, you would say to this mountain tree, be uprooted and planted in the sea, and it will be done. Then the disciple came to Jesus privately and said, why could we not drive it out? And he said to them, because of the littleness of your faith. For truly I say to you, if you have faith the size of a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there. It will move, and nothing will be impossible to you. So có tí mà cũng trên nó đào ra văn chủ một phi kỳ, đó là bé có problem, bé chỉ một số kiến trình. Dùng gì có tên mình từ mà dùng thảo văn chủ tăng mà dùng tu đau, dùng tu ta, it's not gonna happen. If you doubt him, what will he do for you? Because nothing is impossible for God. Có tí văn chủ một phi kỳ. Đó là văn chủ allow có tên mình đó lụt lòng có lụt nền của có trô xa được văn chủ. Văn chủ chỉ mù cho dạng tên mình. Đó là văn chủ chạy ý cho tên mình lụt trong đó có lụt nền để có cho nó các văn chủ. Của hạ cho bên đó ra là giờ bên lụt nền trên văn chủ, giờ bên ô tô nền nhau chủ lắm là tên nó em mình nọ cá nhau rồi em mình mua nhà mua trả em mình rong gạo rong trò mình chỉ mua khó kiến nhiều xaเลย我觉得没有金钱万军你金钱万军了吗 Why would I need God if I don't have a problem? Yeah, we all need God because we have problems. And there are problems in our life that we need Him to do it for us so that we can trust Him. So we can trust Him. I want you to demonstrate ni lu fu chi no to polo. Ku nying cho me ni ha le no. Because of the surpassing greatness of the revelation for this reason, He keep me from exalting myself that was given me a thorn in the flesh. See that? A messenger of Satan to torment me, to keep me from exalting myself. Concerning this, I implored the Lord. I prayed to the Lord 3 times that it might leave me. And He said to me, my grace is sufficient for you, for my power is perfect in weakness. Mostly gladly, therefore, I will rather boast about my weakness, so that the power of Christ may dwell in me. Therefore, I am well content with weakness, with insult, with distress, with persecution, with afflictions, for Christ's sake. For when I am weak, I am strong. And now, at the vang chu cho zu, that it can more joy below. At a torment. At that vang chu allow klang cho zu lu ji cho below. Go below cho can take, go below cho. Cho hạt ta nè tu kê nè tu rong nè tu cái tao cho ya, còn nè chú phi kỳ, đó là bộ thảo văn chủ bây giờ, hạt ta I employ the Lord 3 times. Văn chủ tê lại cho nên, văn chủ chỉ remove hẳn đó, văn chủ hạt ta my grace is sufficient. Bộ của chú kể lúc có giàu mà, giàu là của chú kể lúc có, của lúc rù của mua rồi có, của rù con đó na should be enough. For my power is perfect in weakness. Đó khó của lưu dù của mỗi đứa con là mà khá đứa con là con depend của có chủ vàng khó của có chủ cha sát được của có chọn nó càng của này. Giờ cho ra cái mẹ là tao hao em mẹ thảo văn chủ một chú hú tôi xí là. Giờ cho ra cái mẹ một ít nhọc hạt tên mẹ làm chỉ là mẹ thảo văn chủ một tăng cho hú tôi xí cũng vô là sự cũng dễ ta mới có chuyện nhiều văn chủ tranh chế là sự cho ra cái miền chính đó một cái thảo văn chủ chỉ chua văn chủ bố cổ nữ chủ cái lưu nữ con grace chủ mẹ cái của mẹ lang thảo lưu vô hàng đó của thảo mẹ thảo lưu vô hàng đó mẹ muốn nhớ sang tỷ là mẹ ta oh Lord I thank you
because you have been faithful to me. You walk with me in the valley of death, and you help me. Ở chân chính cho phong cho you, your God is a powerful God. Mẹ tôi văn chữ nữa, mẹ tôi văn chữ nữa, giờ tôi văn chữ cứ một phút chỉ chẳng bờ. Nếu lúc bé sư tôi khát vào bé ta nếu tôi chữ cứ một phút chỉ. Mẹ sai tới phút tới cho cứ chỉ lúc bữa tới nếu càng nó rồi nếu tôi cứ một phút chỉ. Mẹ cho tên mình, chỉ mới dạng cứ chữ. Vì lẽ nó, trong Paulo sẽ hỏi nó là if God is for us, who is against us? Là giờ văn chữ tôi bé to nè, lên tôi chỉ ở chẳng bé ha. Another translation mà nó say that if God is for us, who can be against us? Giờ văn chữ tôi bé to lên tôi ở chẳng bé mà. I want you to turn to your neighbor. If you don't have a neighbor, turn to your back or your front and say this. If God is for us, who can be against us? So I want you to say it. All right, bé hẳn mong rồi. Giờ văn chữ tôi bé to là lên từ ở tàu chẳng yên bé. Okay, go and say it. So let me ask you, is your God powerful? Yes. Is your God powerful? Yes. Stand up, let's pray. Ô chính ta văn chữ có chủ lúc khá đó bé là do có tổ bé to để yên chỉ muốn lên từ cái yếu tờ trạng tàu bé. Rồi họ có yếu tố chữ cái mua phi chỉ chẳng bờ. Có chỉ luôn đủ hay luôn bla tên nó. Có yếu tố cắn, có yếu tố tố, có yếu tố sai. Chỉ mỗi ý dạng cái có chỉ yếu thao là có lúc phi chỉ. Cái có chỉ bao, có chỉ yên hay có vật chỉ tàu. Để có cháu cứ có biết tu chữ, tôi cứ mua phi chỉ chẳng bờ. Để bây giờ có cho mình nhỏ. Lúc nó bé trôi xa rồi có, hay là có rủ bé, có nhỏ hồ bé luôn này, thì chỉ mua ý dạng lắm chỉ, cứ có vật chỉ tàu rồi bé. Giờ giờ thầu có mua luôn rằng rồi bé chỉ, là có giờ mua luôn rủ rồi bé luôn áo của tàu luôn rằng đó. Thầu có mua luôn rằng đó trẻ, là có bé bùa, là có giờ bé tu chữ ta. Để có trẻ bù trộn bé, thằng mốt có chú luôn nó chơi bé sốt là lút rù, cú chỉ bao hay là bé cho tụi nhau hôn nó, thành chủ rằng nó khó khăn nó, ô tê ra bố tăng tỏ ao luôn rằng của nhà nhàng, giờ có chỉ trẻ là con trộn bỏ bé có trâu cứ có nhìn chủ bé giang tăng lưu hai một số nó cứ bên chỉ có tình chế tị mồ bé sáu lên nó sư bé giờ mong vang một chế bé giờ mong ổn nên rồi lom la tên nó bé chỉnh chủ các lô du các lô phi chỉ của bên đây bé căng tí thái bé ha chủ bé của bé của tàu luôn nên rồi có tổng chế tổng mồ giờ có chỉ tàu luôn có phòng có mong có bé mong lúc xưa cho căng tôi bé họ có ý dạng lên nó bé có cho hai bé tay thọ cho dạng nó đợi Chúa Giêsu luôn bé amen.